Xin chào các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong bài chia sẻ tiếp theo của mình về kỹ thuật đối với xe máy. Trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn về cấu tạo của phuộc ống lồng đối với dòng xe máy phổ thông, cũng như là những cái cải tiến để có thể tinh chỉnh được đối với những cái dòng xe cao cấp hơn. Về mặt cấu tạo thì phuộc ống lồng nó gồm có hai phần chính, đó là cái phần ống lồng bên dưới và cái ti có thể trượt lên xuống bên trong cái ống lồng nằm ở bên trên. Bên trong phuộc thì người ta có gắn thêm một cái ống sáo, gọi là ống sáo là bởi vì đây là một cái thanh rỗng và nó có lỗ. Thì ống sáo này một đầu nó được gắn chặt với lại cái đáy của cái ống lồng bằng một cái con vít. Phần trên của ống sáo là một cái phần người ta làm to hơn và có ron bao bên ngoài để nó đóng vai trò là một cái bích tông có thể dịch chuyển tương đối với cái ti khi cái ti dịch chuyển. Cái lò xo chính của phuộc thì nó được gá lên trên cái đầu của cái cây sáo và nó được giới hạn ở phần trên bởi cái nắp của cái ti phuộc. Và cả cái phuộc này người ta sẽ đổ dầu vào. Dầu này là một loại dầu loãng, nó loãng hơn so với cái dầu bôi trơn mà chúng ta sử dụng cho động cơ. Lượng dầu được đổ vào ở mức vừa phải, tức là sẽ chừa một cái khoảng để cho nó chứa khí ở bên trên. Cái bít tông ở đầu của ống sáo này nó sẽ trượt dọc theo cái thành bên trong của cái ti, và ở bít tông này người ta sẽ chừa các cái lỗ để cho nhớt nó dịch chuyển qua lại. Ở trên thân của cái ống sáo này sẽ chừa thêm những cái lỗ trống khác cũng để cho nhớt dịch chuyển qua lại. Vậy khi mà phuộc nó hoạt động, cái ti phuộc nó sẽ dịch chuyển lên xuống, và như vậy thì nó làm cho thể tích của các cái buồng A và B nó thay đổi, và như vậy thì nhớt nó sẽ phải dịch chuyển chạy qua lại. Thì khi nhớt dịch chuyển thì nhờ vào cái lực ma sát nhớt cản trở mà cái phuộc nó sẽ nhúng xuống và hồi ra chậm hơn, làm cho xe nó hoạt động nhịp nhàng. Bao quanh thân của ti thì người ta gắn các cái ron và phốt để cho nhớt nó không có bị trào ra ngoài khi mà phuộc nó hoạt động. Về mặt hoạt động thì phuộc nó có hai cái chiều hoạt động là chiều nén và chiều giãn. Thì khi xe của chúng ta chạy trên đường gặp phải những cái giằng sóc như ổ gà hoặc là các cái gờ, những cái vật cản đá rồi chẳng hạn, thì bánh xe nó sẽ bị giằng và nó sẽ có xu hướng làm cho cái phuộc nó co lại. Thì khi mà cái chấn động này nó truyền lên phuộc thì phuộc nó sẽ hấp thụ bằng cách là cái lò xo chính nó sẽ bị nén co lại. Lúc này thì cái ti phuộc nó sẽ đi xuống, và đi xuống như vậy thì nó sẽ ép khoang dầu A nó sẽ bị co lại, và nó sẽ phải đẩy dầu để dịch chuyển lên trên cái khoang C thông qua các cái lỗ ở ống sáo để nó chạy lên và xuyên qua các lỗ ở bít tông lên khoang C. Ngược lại, sau khi đã bị nén thì cái phuộc nó sẽ bung ra để nó hồi lại. Thì quá trình hồi lại này thì dầu nó sẽ chảy ngược lại từ khoang C về khoang A thông qua các cái lỗ ở trên ống sáo. Vậy thì quá trình đàn hồi giảm chấn của phuộc nó là cái quá trình dịch chuyển của dầu lên xuống, và như vậy thì mình có thể hiểu là cái chuyển động của cái phuộc nó buộc phải dịch chuyển dầu, và chính cái ma sát nhớt của dầu nó cản trở làm cho phuộc dịch chuyển không thể nhanh được. Từ đó mà cái chấn động nó truyền lên xe nó sẽ chậm lại, và chúng ta chạy xe cảm thấy êm ái. Một cái phuộc khi đánh giá thì nó sẽ có 3 tiêu chí. Thứ nhất là cái khả năng chịu tải của nó. Thì khả năng chịu tải này nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái lò xo chính. Lò xo càng cứng thì khả năng chịu tải nó sẽ càng tốt. Tuy nhiên nếu lò xo cứng quá thì nó sẽ không có hấp thụ các cái chấn động một cách phù hợp, và như vậy là mình gọi là phuộc nó quá cứng, nó không có êm.
thứ hai là cái tốc độ nén của phuộc. Khi mà xe chúng ta chạy qua các cái ổ gà hay là các cái gờ giảm tốc vân vân, thì cái tốc độ nén của phuộc nó sẽ phụ thuộc vào cái độ loãng của dầu vào các cái lỗ ở trên thân ống sáo cũng như trên piston chừa lớn hay nhỏ. Các cái lỗ này mà lớn thì dầu nó sẽ đi qua nhanh và cái phuộc nó sẽ bị nén nhanh. Tiêu chí thứ ba đó là cái tốc độ hồi lại của phuộc. Thì khi phuộc đã đi qua cái vị trí mà ổ gà hay là cái gờ rồi á, thì cái lò xo chính nó sẽ có xu hướng bung ra để mà làm cho cái phuộc phục hồi trở lại hình dạng ban đầu. Thì cái tốc độ hồi của phuộc nó nhanh hay chậm nó cũng phụ thuộc vào cái độ loãng của dầu cũng như là các cái lỗ ở trên piston cũng như là thân ống sáo. Vậy thì đối với một cái dòng phuộc phổ thông á, thì tốc độ nén cũng như là tốc độ hồi là nó gần như ngang nhau, và nhà sản xuất người ta đã ấn định là các cái lỗ trống cũng như là độ loãng của nhớt nó như vậy, nó sẽ phù hợp đối với dòng xe mà cái phuộc này nó được lắp vào. Trên phuộc phổ thông chúng ta không thể can thiệp được các cái đặc tính của phuộc như là cái khả năng chịu tải hay là cái tốc độ nén cũng như là hồi phục của phuộc. Bù lại thì trên phuộc phổ thông này khi nó có hư hỏng, chẳng hạn lò xo nó bị mất tính đàn hồi hoặc là nó bị xì nhớt do thời gian dài sử dụng hoặc là do va chạm, thì chúng ta dễ dàng hồi phục lại nó, sửa chữa nó được, bởi vì cấu tạo của nó rất là đơn giản. Dựa trên cái cấu tạo của phuộc ống lồng mà người ta có thể chế thêm một số cái chi tiết để có thể tinh chỉnh được phuộc đối với những cái dòng xe mắc tiền hơn, hoặc là những cái dòng xe chuyên dụng, chẳng hạn như là phuộc này gắn trên những chiếc xe đạp địa hình chẳng hạn. Thì cái cải tiến thứ nhất đối với cái phuộc này đó là có thể chỉnh được cái khả năng chịu tải của phuộc bằng cách là thay đổi cái chiều dài của lò xo. Người ta sẽ gắn thêm một cái con vít ở trên đầu của phuộc, và con vít này nó sẽ ép xuống cái đầu của cái lò xo. Khi chúng ta chỉnh xoay con vít này thì cái chiều dài của lò xo có thể bị nén lại hoặc là bị nới, hoặc là được nới ra. Như vậy thì phuộc nó sẽ chịu tải tốt hơn, hoặc là giảm sức chịu tải của phuộc tùy theo cái nhu cầu sử dụng. Cũng có thể người ta sẽ bố trí thêm các cái piston ở bên trong cái thân của ống sáo và nối các cái ti nhỏ ra bên ngoài để có thể điều chỉnh được cái tốc độ nén cũng như là cái tốc độ hồi về của phuộc. Thì trên các cái xe đạp địa hình thì người ta sẽ bố trí thêm hai cái piston. Mỗi piston thì nó có thể điều chỉnh được một cái mức độ của cái van. Thì chẳng hạn như trên hình đây các bạn thấy nè, người ta bố trí hai cái piston, thì piston dưới nó được nối với lại một cái cây ti điều chỉnh ở dưới đáy của phuộc. Thì piston này khi mà cái phuộc nhúng xuống, cây ti nó đi xuống thì dầu nó sẽ tràn vào trong các cái lỗ của ống sáo và nó đi lên. Vậy thì cái ti này thì người ta có thể điều chỉnh được cái lỗ hở ở trên cái piston này để nó có thể đi lên được nhiều hay ít. Thông qua cái việc điều chỉnh cái lỗ hở để cho dầu đi lên nhiều hay ít này, người ta sẽ điều chỉnh được cái tốc độ nén của phuộc. Người ta cần nó nén nhanh hay chậm thì người ta sẽ điều chỉnh cho cái lỗ hở đó nó lớn hay nó nhỏ. Cái piston thứ hai nằm bên trên thì nó được điều chỉnh thông qua một cái cây ti nhỏ nối thẳng lên trên cái đỉnh phuộc. Thì cái cây ti này nó sẽ điều chỉnh cho cái lỗ đường dầu đi xuống lớn hay nhỏ. Vậy thì khi mà cái phuộc nó hồi về thì cái ti phuộc nó đi lên. Lúc này thì cái dầu nó sẽ đi xuống ở bên trong cái ống sáo để nó chuyển từ khoang C qua khoang AB. Khi đi xuống như vậy cái lỗ chừa ở trên thân của cái piston trên này mà lớn thì tốc độ đi xuống của dầu nó sẽ nhanh và cái phuộc nó sẽ hồi về tốt, hồi về nhanh. Còn nếu như người ta chỉnh cho cái lỗ để mà dầu đi xuống nhỏ lại thì tốc độ đi xuống của dầu nó sẽ chậm và cái phuộc nó sẽ hồi về chậm. Đó là những cái cải tiến
mà có thể được áp dụng đối với cái phuộc ống lồng. Vừa rồi là những cái chia sẻ của mình về cấu tạo của phuộc ống lồng đối với xe phổ thông, cũng như là những cái cải tiến để có thể tinh chỉnh được trên các cái dòng xe cao cấp hoặc là chuyên dụng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.